Xin chào tất cả quý vị, chúc cho quý vị có một ngày mới nhiều sức khỏe. Thưa quý vị, cách đây 52 năm, phía quân giải phóng đã mở ra một cái chiến dịch lớn còn gọi là chiến dịch Xuân Hè năm 1972. Phía Việt Nam Cộng Hòa gọi là mùa hè đỏ lửa năm 1972. Và trong chiến dịch Xuân Hè năm 1972, quân giải phóng đã đánh vào 3 cái mặt trận lớn. Thứ nhất là mặt trận Trị Thiên, Huế. Thứ hai là mặt trận Bắc Tây Nguyên. Thứ ba là mặt trận ở miền Đông Nam Bộ. Và như quý vị thấy, ngày hôm nay tôi đang đứng trên đồi Thông, một ngọn đồi rất đẹp. Đây còn gọi là điểm cao 1049. Và phía Mỹ đặt cái hệ thống cứ điểm trên đồi 1049 này là đồi Delta. Và sau khi tham quan đồi Delta thì sau đây xin mời tất cả quý vị cùng tôi, chúng ta sẽ hành trình thăm lại đồi Charlie. Và khi nhắc đến địa danh Charlie, chúng ta sẽ nhớ đến bài hát Người ở lại Charlie của nhạc sĩ Trần Thiện Thanh sáng tác sau cái trận chiến trên đồi Charlie để tôn vinh cố trung tá Nguyễn Đình Bảo, người tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 11 nhảy dù của lữ đoàn 2 dù. Sau trận đánh đồi Charlie, cố trung tá Nguyễn Đình Bảo đã vĩnh viễn nằm lại trên đồi Charlie. Vậy thì sau 52 năm, đồi Charlie đã thay đổi như thế nào? Vậy thì sau đây xin mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ hành trình thăm về đồi Charlie. Và khi mà chạy được một chặng á quý vị thì chúng ta phải nghỉ là một tí xíu để cho cái xe nó mát cái máy. Còn nếu mà chạy luôn á, xe nóng máy một hồi lên dốc là lên không nổi quý vị. Và tôi lựa cái địa điểm mát mát cũng như là đẹp để quay lại cho quý vị xem quý vị. Tôi đi theo cái đường xã Hờ Mon đi lên đỉnh cao 1049, sau đó từ đỉnh cao 1049 theo đường mòn sẽ đi qua bên cái sống lưng đồi Charlie, sau đó là lên đồi Charlie. Quãng đường này từ 7 cho đến 10 km đó quý vị. Lúc nãy tôi có hỏi bà con người dân bản ở đây đó, họ đi làm rẫy trên này á, thì họ đã chỉ tôi đi theo con đường này. Tôi đi một mình quý vị. Nói thật ra thì ngày hôm qua là tôi đã đi rồi và tôi bị lạc rất trầm trọng theo cái Google Maps đó quý vị. Thì ngày hôm nay sau khi mà tìm hiểu kỹ lại cái địa hình cũng như là cái hướng đi đó quý vị, tôi quyết định thực hiện lại cái hành trình này. Và quý vị ha, thấy sau lưng tôi đây là một cái đồi thông rất đẹp quý vị. Ở đây chủ yếu là bà con dân bản á, họ lên đây họ làm rẫy. Và đồi thông này quý vị, ở đây là người ta lấy nhựa thông nè quý vị. Sẵn tiện ở đây á, để quay cho quý vị biết được cái cảnh người ta lấy nhựa thông như thế nào. Cái kiểu này nó cũng giống như là lấy nhựa mũ cao su quý vị ha, nhưng mà cái cách khắc nó khác nhau nè quý vị. Coi nhựa thông này, nhựa thông thơm lắm quý vị ha. Đẹp quá, cảnh đồi thông rất là đẹp, gió thổi vi vu luôn quý vị. Ở đây bà con đi lấy nhựa thông đó. Quá đẹp luôn. Đồi thông rất đẹp quý vị, nhưng mà dốc cao lắm. Và thưa quý vị, vị trí này là sống lưng của đồi Delta quý vị. Tôi chỉ mới xuống cái đồi Delta một chút xíu thôi. Và đi thêm một đoạn nữa thì tôi thấy có một ngôi mộ vô danh ở đây quý vị. Lúc nãy tôi có bước lên thắp một nén hương để cầu cho hương linh những người quá cố, những người nằm lại ở đây quý vị. Cầu cho chuyến đi này được là đi đến nơi, về đến chốn, cũng như là chuyến đi được dễ dàng và thành công quý vị. Ở đây có một ngôi mộ vô danh thì không có thông tin gì về ngôi mộ này, nhưng mà ngôi mộ này được sửa sang cũng rất là sạch sẽ, được dán đá quý vị ha. Đây là cái ngôi mộ vô danh trên đường mà tôi đi từ đường mòn của đồi Delta qua đồi Charlie. Ngôi mộ nằm giữa hai cái quả đồi quý vị. Vị trí này đón một cái luồng gió từ hướng dãy Chư Mâm Rây đó quý vị. Sẵn tiện đứng ở đây để quay cho quý vị xem được cái khung cảnh ở đây luôn quý vị. Phía xa đó quý vị, đó chính là dãy Chư Mâm Rây. Đây là một cái đồi thông rất đẹp quý vị. Ở dưới người ta trồng thông ha. Lần đầu tiên mà từ ở đồng bằng sông Cửu Long để bước lên Tây Nguyên này, đặc biệt là cái huyện biên giới như thế này
tôi nghe được tiếng thông reo quý vị ha, tiếng thông reo đó quý vị. Để tôi tắt cái giảm âm thanh để nghe cho quý vị nghe được tiếng thông reo nha. Ngôi mộ vô danh nằm một mình ở ngay vị trí sống lưng của đồi Delta. Phía bên đó đó quý vị, đó chính là dòng sông Poco ha. Đây là cái vị trí ngôi mộ vô danh rồi quý vị, cho quý vị xem một lần nữa. Đó, chúng ta sẽ đi thẳng về hướng đó. Để tôi đổ con dốc cho quý vị xem nè. Đó, xuống con dốc lên số nào thì xuống cũng bằng cái số đó nha quý vị. Thì quý vị vô số 1 để lên thì xuống cũng phải là xuống số 1. Điều này là cơ bản rồi. Đó, bây giờ lên đỉnh đồi nè quý vị. Vô số 1 kéo. Wow. Lên. Rồi bắt đầu đổ dốc. Trời ơi, cái dốc nó thăm thẳm chiều trôi luôn. Và đi thêm một đoạn nữa quý vị, đến ngay vị trí này là ngã ba đó quý vị. Ở đây có một cái bảng chỉ đường ha. Để tiến lên quay cho quý vị xem bảng chỉ đường ha. Đi quẹo bên trái là về đồi 1015 tức là đồi Sạc Ly. Còn quẹo bên phải là đi về hướng ngay chỗ điểm cầu 1049 là đồi Delta quý vị. Ở đây mình làm mũ thông anh hả? Dạ. Ở đây là có láng trại của bà con làm mũ thông quý vị. Ở đây không khí rất là đẹp, rất là mát. Túi nè ha, ở đây bà con làm chế tạo ra một cái túi giống như một cái ba lô nhưng mà làm bằng cái dãy bao của mình đúng không quý vị? Nhưng mà nhìn rất là đẹp, rất là có thẩm mỹ luôn đó. Ở trên đây có cái túi rút nữa nè đó, để dành đựng nước uống đi rẫy nè. Dạ chưa? Cảm ơn anh nhiều. Dạ quý vị, đi thẳng lên trên kia. Đi đến đoạn này thì sẽ có một cái bảng ghi là lái xe chú ý, đường quanh co, đèo dốc nguy hiểm. Lúc nãy thì mình có vào trong những láng trại của bà con, đây là người Dao ở Lạng Sơn đó quý vị. Và họ lên đây họ làm mũ thông. Rồi, lại đây quay cái cảnh đồi thông trước khi mà chúng ta xuất phát ha. Nãy giờ để cho xe nó mát máy tí xíu quý vị. Và khi đến đoạn này thì chúng ta sẽ nhìn rõ được đồi Sạc Ly rồi quý vị. Và trên đoạn đường đi này có một ngôi miếu để dành thờ phụng những anh chị em trồng rừng. Thì bây giờ đến đây tôi đã thắp những cái nén hương cho ngôi miếu này rồi quý vị. Vào trong đây để sẵn cho quý vị biết được đây là một ngôi miếu nằm ở một cái huyện biên giới của Kon Tum quý vị. Đây là một cái đồi thông ha. Trên đỉnh đồi này nó có một cái ngôi miếu. Đây là miếu thờ các anh chị em công nhân trồng rừng đây quý vị à. Lúc nãy tôi có bước vào đây thắp những nén hương rồi. Trong khu vực miếu này gồm có 3 cái cụm miếu nhỏ nha quý vị. Đây là cái miếu lớn nhất. Còn ở bên dưới có 2 cái miếu nhỏ nữa. Và ở đây có những cái băng ghế đó để cho những người mà lên đây để tham quan có thể là ngồi lại nghỉ chân ở trên đây. Và đứng từ đây đó quý vị, chúng ta sẽ nhìn thấy rõ ràng đồi Sạc Ly đó quý vị. Thì chắc có lẽ là trong màn hình quý vị sẽ không thấy được cái ngôi miếu đâu. Ở bên ngoài tôi thấy được cái ngôi miếu máy đỏ trên đó. Có một cái cổng trên đó quý vị. Chúng ta sẽ men theo cái con đường này nè, ngoằn ngoèo đi lên trên cái đoạn đó. Và cái vị trí đó được xem là một trong những cái điểm khó lên nhất đó quý vị. Con dốc nó khủng khiếp luôn. Con dốc này nó phải hơn 40 độ quý vị. Nó gần ngang cái màn hình luôn quý vị thấy ha. Nếu mà đứng trên cái vị trí đỉnh đồi Sạc Ly này quý vị, mà hệ thống phòng thủ trên đó thì có thể là bao quát rộng khắp cả một cái vùng ở bên phía dưới của sông Poco luôn quý vị. Ở đây khuất mấy cái
tàn cây của cây thông rồi, không thấy được sông Bô Cô. Một chút xíu nữa đó ha, thì chúng ta sẽ bước lên trên đỉnh đó để ngắm được cái dòng sông Bô Cô ở bên dưới quý vị. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục lên nha quý vị. Và khi đến đây quý vị, chúng ta chỉ còn cách đồi Chật Ly một đoạn ngắn nữa thôi. Và đây được xem là một trong những cái đoạn dốc khó nhất đó quý vị. Khủng khiếp luôn quý vị à. Quý vị thấy cái ở bên trên á, chắc có lẽ là quý vị sẽ không thấy rõ lắm đâu. Ở bên ngoài thấy rõ hơn quý vị. Ở bên ngoài tôi thấy ở trên có một cái nhà bia đó, mái ngói đỏ. Đứng ở đây để cho quý vị quan sát được đồi Chật Ly một chút xíu nha quý vị ha. Một cái ngọn đồi rất là cao. Và trong cái dãy này đó quý vị, thì đồi Chật Ly được xem là cao nhất đó quý vị. Đây là Chật Ly, còn kia là Delta. Phía xa đó quý vị có những con đường ngoằn ngoèo đó quý vị, là những con đường mà từ hồi nãy giờ chúng ta đã vượt qua đó quý vị. Một cái con đường đòn dốc khủng khiếp quý vị. Phải nói rằng là trong chuyến đi Tây Nguyên này, cái điều mà ấn tượng nhất đó chính là những con đoạn đường dốc ở trên trên cái vùng đất Kon Tum này quý vị. Đặc biệt là đồi Chật Ly này, khủng khiếp, vô cùng vất vả quý vị à. Nhưng mà với cái hành trình để đi tìm những cái câu chuyện xưa cũ, những gì đã xảy ra ở đồi Chật Ly, thì cũng rất là mãn nguyện khi mà đã đặt chân được lên trên đỉnh đồi Chật Ly quý vị à. Rồi còn một đoạn đường ngắn nữa thôi quý vị, chúng ta sẽ tiến lên để viếng nhà bia của Trung đoàn 64 Sư đoàn 320, cũng như là viếng lại cái cứ điểm nơi mà cố Trung tá Nguyễn Đình Bảo, người đã vĩnh viễn nằm lại trên đồi Chật Ly. Và thưa quý vị, tôi đã vượt qua đoạn dốc cao nhất để lên đỉnh đồi Chật Ly quý vị. Đứng đây để cho quý vị xem lại con đường mà lúc nãy chúng ta đã đi qua quý vị. Nó đi sẵn xa tích mù về bên kia luôn đó quý vị. Một con đường trắng trắng. Có lẽ là trong cái mây mù này quý vị sẽ không nhìn thấy rõ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến lên đồi Chật Ly quý vị. Ở ngay chỗ này quý vị có một cái cổng nha. Cổng này thì chắc có lẽ là khi mà kỷ niệm 52 năm trận đánh ở đồi Chật Ly đó quý vị, thì sư đoàn 320 đó, các cựu chiến binh đó, họ đã lên đây viếng và cũng như làm cái lễ giống như là một cái lễ dỗ lớn vậy đó quý vị. Và đây là di tích quốc gia đặc biệt điểm cao 1015 Chật Ly ha. Rồi tiến lên quý vị à. Ở đây có một ngôi đền tương tự giống như là ngôi đền ở ngay chỗ điểm cao 1049 đó quý vị. Kiểu đền này là đền ở ngoài miền Bắc đó quý vị ha. Mái cong, ở trên có là đôi rồng chầu và ở giữa là có mặt rồng, ở trên là có cái biểu tượng rất là đẹp, rất là truyền thống của ngôi đền của người Việt. Rồi đứng ngay chỗ vị trí này là của ngay chỗ đền của Chật Ly đó quý vị. Bia di tích lịch sử điểm cao Chật Ly 1015. Lúc nãy thì đã có vào đây thắp một nén hương cho các cái chiến sĩ của Trung đoàn 64 của Sư đoàn 320 khi mà đánh trận ở trên đồi Chật Ly này. Sau khi mà thắp hương ngay chỗ nhà bia quý vị, rồi bây giờ quý vị theo tôi ha. Chúng ta sẽ cùng tiến ra vị trí ngay chỗ đồi Chật Ly. Năm xưa ở đây chính là đặt cái cứ điểm của tiểu đoàn 11 dù, được mệnh danh là sông kiếm trấn ải. Đây là những cái binh sĩ dù của lữ đoàn 2 dù của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Mình sẽ đi qua hướng này trước nha quý vị. Lúc nãy thì bây giờ chắc có lẽ là chúng ta đứng ở đây quý vị, ngay chỗ vị trí này luôn quý vị à. Ngay chỗ trên đỉnh của Chật Ly á, có một cái khoảng đất, và ngày nay thì chính quyền họ đã làm ở đây một cái giống như là một cái hồ để dành chứa nước đó quý vị. Và họ đã mới đây là họ đã thay một cái tấm bạt mới. Và trên kia là những cái cây thông họ đang trồng đó quý vị. Nhưng mà có rất là nhiều thông bị chết. Tôi nghĩ rằng là cái thời tiết nắng nóng như thế này thì nó cũng rất là khó để trồng cây đó quý vị. Và quý vị có biết không, vị trí này năm xưa chính là căn hầm. Đây là nơi mà cố đại tá Nguyễn Đình Bảo, lúc ông làm tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 11 dù thì ông là mang lon là trung tá quý vị. Đây chính là vị trí căn hầm của cố đại tá Nguyễn Đình Bảo đó quý vị. Ngày nay thì làm một cái hồ để chứa nước đó quý vị ha. Tôi lên đồi Chật Ly vào cái mùa khô cho nên là nhìn coi nó nóng nực và gió nó khó chịu quý vị, nó rất là nóng quý vị. Quý vị nhìn xem nè ha. Một cái đỉnh đồi như thế này nè quý vị.
những cái cây thông là những cái cây mà chịu nắng, chịu nóng, chịu gió mà nó còn không chịu nổi được quý vị. Nó cháy hết trơn luôn quý vị à. Khủng khiếp. Lúc nãy thì sau khi thắp hương trong nhà bia xong đó quý vị, tôi có bước ra ngoài đây để thắp hương cho các cái tử sĩ phía Việt Nam Cộng Hòa, những người cũng đã nằm lại tại trên đỉnh đồi Charlie này. Họ cũng là đồng bào, họ cũng là người Việt của chúng ta. Sau 52 năm của cuộc chiến thì mọi chuyện nó đã trở thành quá khứ. Hy vọng rằng là hương linh của tất cả những người nằm xuống trên đồi Charlie này, không riêng gì những chiến sĩ giải phóng quân của trung đoàn 64, của sư đoàn 320, mà kể cả của binh sĩ dù của lữ đoàn 2 dù, đặc biệt là tiểu đoàn 11 dù của cố trung tá Nguyễn Đình Bảo cũng được là vãng sanh ở miền Cực Lạc. Thì ngày hôm nay chúng ta đến đây đã viếng được đỉnh đồi Charlie, nơi năm xưa đã từng diễn ra một trận đánh vô cùng ác liệt quý vị. Lúc nãy thì tôi có thắp ở đây một bó hương. Tôi thấy cũng có nhiều người lên đây họ cũng thắp hương quý vị. Chẳng hạn như đây quý vị có thắp hương sẵn nè, họ để những chân tâm hương cũ là lại nè quý vị ha. Cây mô đất này đó quý vị, mô đất này được chắc có lẽ là lúc mà đào cái căn hầm nơi mà đặt sở chỉ huy của tiểu đoàn 11 dù đó, thì các cái binh sĩ lữ đoàn dù đó họ dung thành một cái mô đất này. Sau 52 năm mô đất này nó vẫn như vậy quý vị à. Và trong cái trận đánh của đồi Charlie quý vị, nó diễn ra từ ngày 11 tháng 4 năm 1972 đến ngày 14 tháng 4 năm 1972. Trong giai đoạn đó, trong những cái ngày mà trận chiến diễn ra ác liệt đó thì phía quân giải phóng đã pháo kích liên tục trên đỉnh đồi Charlie này, và một quả đạn pháo 130 ly đã rơi trúng hầm chỉ huy của tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 11 nhảy dù. Đó chính là cố trung tá Nguyễn Đình Bảo đã vĩnh viễn nằm lại ở cái vị trí này luôn, đỉnh đồi này luôn. Và sau khi ông bị pháo kích thì các cái binh sĩ của tiểu đoàn 11 dù đó đã tìm cách đó là đưa cái thi hài của ông ra. Nhưng mà lúc đó thì phía của quân giải phóng đó họ tấn công quá mãnh liệt đi, cho nên là bắt buộc là các cái binh sĩ còn lại của tiểu đoàn 11 dù buộc phải rút quân, và xác của tử sĩ vẫn còn để nằm lại trên cái đỉnh đồi Charlie này quý vị. Và sau khi mà những cái binh sĩ của tiểu đoàn 11 dù rút đi rồi là B-52 tiến hành rải thảm cả khu vực này. Thì lúc này các chiến sĩ của trung đoàn 64 của sư đoàn 320 sau khi chiếm được cứ điểm này cũng đang là cũng như là cây khâu là chiếm lấy cứ điểm quý vị, thì B-52 tới và thương vong về phía trung đoàn 64 sau các cái trận mà ném bom rải thảm của B-52 cũng khủng khiếp quý vị. Đó là hơn 300 người vĩnh viễn nằm lại trên đồi Charlie này. Đó là những cái chiến sĩ đã hy sinh trong cái trận đánh đồi Charlie này, những chiến sĩ của trung đoàn 64. Còn về phía các cái binh sĩ của tiểu đoàn 11 dù cũng có hơn 200 binh sĩ đã tử trận trên đỉnh đồi Charlie này và vĩnh viễn nằm lại ở đây, không lấy được xác xuống quý vị. Ngày nay thì xương thịt đã hòa vào đất trên đỉnh đồi Charlie, và hương hồn của những người nằm lại trên đỉnh đồi Charlie này đã hòa vào cái hư không rồi quý vị à. Ngày hôm nay rất là có nhiều cảm xúc khi bước lên đỉnh đồi Charlie này. Đây quý vị, đi lòng vòng một hồi cũng phát hiện ra một cái dấu tích mà chứng tích thực sự luôn. Đây, vỏ đạn. Vỏ đạn này nhỏ, không phải là vỏ đạn AK đâu nha quý vị. Vỏ đạn này là của giống như R16 vậy đó. Viên đạn nhỏ xíu cái viên nhỏ. Còn cái vỏ đạn không Không biết thì tôi nói vậy thì quý vị nào mà biết thêm nhiều cái thông tin thì quý vị có thể bình luận ha. Nhưng mà tôi tin rằng đây là vỏ đạn R16 này. Nó còn cái dấu cái số ở trên cái phần đuôi của qua cái viên đạn luôn quý vị. Đâu đâu cũng là kỷ niệm, đâu đâu cũng là dấu tích đồi Charlie.
Vị trí căn hầm chắc tôi nghĩ là ngày xưa nó nhỏ hơn quý vị, nó không rộng như thế này đâu. Sau này khi mà người ta làm ở tấm bạc này, người ta đào rộng ra quý vị, đào rộng cái căn hầm ra để có thể là chứa được nhiều nước hơn, để cung cấp nước tưới cho cái đỉnh đồi Charlie này, đặc biệt là tưới những cái cây này quý vị. Hy vọng rằng trong tương lai những cây này nó phủ xanh cái ngọn đồi này, và những ký ức buồn về đồi Charlie nó sẽ từ từ phai mòn đi quý vị. Chỉ có những câu chuyện đồi Charlie khiến cho chúng ta sẽ không bao giờ quên khi mà một lần đến thăm đồi Charlie này. Và ngày hôm nay khi mà tôi bước lên thăm đỉnh đồi Charlie đó quý vị, đây nè quý vị, đây là điều tôi muốn cho quý vị xem. Tại ngay chỗ vị trí mô đất cao nhất, ngay chỗ căn hầm của sở chỉ huy của tiểu đoàn 11 dù quý vị, ngay chỗ mô đất cao nhất, ngày nay thì chính quyền đã lập một cái cột mốc đó quý vị, một cột mốc nha. Ở đây họ lập một cái cột mốc, xin phép được tiến lên nha. Tại vì mình biết rằng dưới cái mảnh đất này cũng có xương thịt của nhiều người đã nằm lại ở đây, nhưng mà mình xin bước lên để cận cảnh cho quý vị xem. Đây là cột mốc ha, ở trên có lá cờ đỏ sao vàng và cái chữ là Charlie 1015. Đây là cái mỏm cao nhất nè. Về hướng này đó quý vị, đó chính là dãy Chumum Ray đó quý vị. Còn sông Boco là về hướng này nha quý vị. Rồi chúng ta sẽ đi lòng vòng ở bên xung quanh đồi Charlie một tí xíu nha quý vị. Coi quý vị xem nè quý vị, ở trên đây nè, tôi vẫn tìm được những cái mảnh như thế này quý vị. Đây là cái lá này giống như là cái lá thép mà bon ke, hay là cái mái che của cái căn hầm khi xưa quý vị. Lá thép tương đối mỏng ha. Những gì của Charlie mình để lại cho Charlie, mình đừng mang xuống nha quý vị ha. Chỉ có một điều đó chính là kỷ niệm về Charlie thì quý vị có thể mang xuống. Wow, ở đây tôi có phát hiện ra nè quý vị, dây kẽm gai ngày nào đâu quý vị. Có một điều tôi phải phục rằng là dây kẽm gai từ của thời mà trước năm 1975 là quý vị ha, chất lượng sắt thép vô cùng khủng khiếp. Và quý vị thấy xem nè, dây kẽm gai trên đỉnh đồi Charlie. Đây là cái dây kẽm gai trong hệ thống bố phòng trên các đỉnh đồi nè quý vị. Năm xưa thì khi mà tiểu đoàn 11 dù họ lên đây thì họ sử dụng bằng là trực thăng vận đó, đưa lên đỉnh đồi này. Sau khi mà bên kia đó, bên kia là chính là cái đồi Delta đó, đang bị trung đoàn 52 vây lấn lên đó để chiếm đỉnh đồi, thì lúc này sư đoàn 22 đã điều cho ra lệnh cho lữ đoàn 2 dù đó, đã điều tiểu đoàn 11 dù được mệnh danh là sông kiếm trấn ải lên trấn giữ trên cái đỉnh đồi Charlie này. Bây giờ tôi sẽ tiến ra phía dưới cái mô đất nha quý vị. Mình sẽ đi dài lần xuống dưới đây là một dây kẽm gai trên đỉnh đồi Charlie. Quý vị biết không, sau khi mà B-52 rải thảm trên đỉnh đồi Charlie này, những mảnh bom, mảnh đạn, mảnh mìn này quý vị, khủng khiếp luôn quý vị, còn rất là nhiều ha. Cái đỉnh đồi này nó cũng đã nhiễm rất là nhiều cái chất độc dioxin á, cho nên là màu cỏ cháy, không có cây cỏ nào mà có thể sống nổi được quý vị nè. Cây thông mà nó khô luôn ha. Phải như mà trên đây mà có nước đầy đủ, tôi nghĩ là nó cũng không đến nỗi nào. Nhưng mà vào cái mùa khô hạn này nữa, khủng khiếp. Tôi đang đứng phía sau mô đất quý vị. Đó chính là đỉnh cao 1064. 1049 chứ, xin lỗi quý vị, đó là đỉnh cao 1049 đồi Delta. Phía xa kia chính là cái dãy Chumum Ray. Nhưng mà có lẽ là trong mây mù thì quý vị không thấy rõ được. Chumum Ray. Mình đi lạo dạo xung quanh trên đỉnh đồi Charlie ha. Nào quý vị xem nè, những cái cổ chai nè, thủy tinh đó quý vị, nó bị phong hóa theo thời gian á. Những cái cổ chai này tôi nghĩ từ thời xưa luôn đó quý vị à. Những cái chai này cũng lâu lắm rồi nè. Cái kiểu cổ chai này giống như một chai bia hoặc là một cái chai nước giải khát gì mà kiểu cũ á. Tôi đi cho quý vị biết được rằng trên đỉnh đồi Charlie á, sau khi mà trận ném bom của B-52 của Mỹ á, thì không thể nào tưởng tượng nổi nó khủng khiếp mức độ nào quý vị. Cái này giống như là cái phần cái lon của thịt hộp đó quý vị ha, giống như là cái hộp đồ ăn nhanh trong quân đội đó quý vị. Mà cái miếng thiết nó vẫn còn cho tới ngày nay luôn nè.
Khủng khiếp chưa? Có rất nhiều quý vị à. Những cái dấu tích còn sót lại trên đỉnh đồi Sạc Ly á, cũng còn nhiều lắm á. Bên dưới nguyên một cái sườn núi á, đó là nó cháy hết luôn quý vị. Cỏ cháy, nắng cháy hết luôn. Nó không sống nổi quý vị à. Sống theo kiểu tự nhiên mà nó cũng không sống nổi nữa. Thời tiết ở trên đây nó cũng hanh khô và nóng quá. Rồi, bây giờ tôi sẽ bước ra vị trí hướng Tây Nam của đồi Sạc Ly cho quý vị biết. Hồi nãy giờ tôi cố gắng đi hết các cái vị trí, các cái hướng của đồi Sạc Ly cho quý vị xa gần có thể hình dung được cái vị trí của cái ngọn đồi cũng như là những cái dấu tích còn sót lại của đồi Sạc Ly quý vị. Thì cánh này quý vị, nguyên cái dãy Chư Mâm Rây là cái hướng đó, Chư Mâm Rây đó quý vị. Ở đây có một đường đi lên Sạc Ly, hướng từ ngay chỗ họ ở Rờ Khơi đó quý vị, đi vào trong đây ha. Rồi cái sườn đồi dốc này tương đối thỏi hơn nè quý vị. Bước xuống dưới này một chút xíu nha quý vị ha. Một hồi mình bước xuống bước lên. Mấy ngày hôm nay tôi leo đồi thì nó cũng quen rồi. Leo lên leo xuống cũng quen. Đây nè quý vị. Những cái dấu tích nào quý vị còn sót lại nè ha. Để tôi cho quý vị xem. Đây. Đây là cái hố bơm đó quý vị. Hố bơm của B52 đó quý vị ha. Khi mà các cái binh sĩ của tiểu đoàn 11 dù vừa rút đi ra khỏi đó là B52 bắt đầu tiến hành rải thảm toàn bộ khu vực đồi Sạc Ly này. Đây là hướng này là hướng Tây Nam của đồi Sạc Ly. Còn hướng này là hướng mấy bên Tây Bắc đó quý vị. Đó về hướng Bắc. Còn ở đây là cánh về hướng Tây nè. Tây Bắc của cái đồi Sạc Ly đó. Cách đây không xa ha, để đi ra đây để cho nó dễ gần luôn, để cho dễ thấy luôn quý vị. Cỏ cháy hết quý vị à. Đó quý vị nhìn xem nè, những cái hố bơm B52 nó vẫn còn lại dưới này quý vị, khủng khiếp chưa quý vị. Đó, trên một cái đỉnh đồi mà có một cái hố tròn, ở đây sâu nó phải là 5 mét đó quý vị. Nè quý vị thấy cái cây dưới nó cao ha, mà nó cũng bị cháy khô cháy đen á, mùa này nó nắng nó cháy hết rồi. Đó, bây giờ bước xuống nè, để tôi bước xuống tôi cho quý vị xem. Để tôi bước xuống là thế nào cũng nhặt được một cái mảnh bơm B52 cho quý vị biết liền ha. Đó, bước xuống. Đây, sẵn đứng đây nhìn luôn quý vị ha. Đây chính là hướng căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh. Còn đây là dòng sông Bô Cô. Đắc Tô Tân Cảnh là hướng này, nơi đặt đại bản danh của sư đoàn 22. Và đó cũng chính là nơi có sân bay Phượng Hoàng đó quý vị. Bây giờ nè, đó tôi bước xuống nè, cho quý vị xem nè. Khủng khiếp chưa quý vị, cái hố bơm nó sâu. Hồi ôi, tôi bước xuống cái nữa coi. Hố bơm B52 nè. Sau 52 năm, hố bơm nè, nó dùi sâu xuống dưới lòng dưới này luôn. Khủng khiếp chưa. Ngày hôm nay đi đồi Sạc Ly, vượt 700 km. Rồi sau đó vượt một cái cung đường đồi khủng khiếp, phải nói là khủng khiếp, để tìm về cứ điểm đồi Sạc Ly, nơi mà ông cố trung tá Nguyễn Đình Bảo, ông đã vĩnh viễn nằm lại. Và sau đó là nhạc phẩm Người ở lại Sạc Ly do nhạc sĩ Trần Thiện Thanh viết để tôn vinh cố đại tá Nguyễn Đình Bảo đó quý vị. Sau khi ông chết thì ông được truy thăng là đại tá, còn lúc ông nắm tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn dù là ông mang lon là trung tá. Khủng khiếp. Đó, tôi đang đứng giữa lòng của hố bơm B52, một trong những cái vị trí vô cùng quan trọng luôn của đồi Sạc Ly ha. Một cái đỉnh đồi rất là quan trọng, hệ thống phòng thủ ở đây nè. Thành ra là nếu mà ở vị trí trên này mà nã pháo xuống ha, các cái cứ điểm xung quanh thì không thể nào mà chịu nổi, bên dưới không thể nào chịu nổi quý vị. Hố bơm sau 52 năm nó vẫn còn như vậy quý vị à. Và sau khi mà tiểu đoàn 11 nhảy dù rút quân đi thì họ đi theo cái cánh này quý vị. Thì bởi vì cái cánh này sườn nó thổi hơn, nó dễ đi hơn, họ rút quân về hướng căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh bên kia. Đó, họ rút về hướng này. Vẫn còn dấu tích đường hào quý vị xem nè. Đó, đi thẳng dài lên. Tôi đi theo cái đường cỏ tranh cho quý vị thấy được cái đường hào năm xưa. Cái vị trí chiến hào nè. Bởi vì cái vị trí này cái sườn tương đối là dễ tấn công hơn, cho nên là họ bắt buộc phải làm một cái chiến hào hướng này để phòng thủ.
Rồi chúng ta quay hướng qua cái sườn mà phía nam của đồi Charlie nha quý vị. Đây nè quý vị, ở đây cái vị trí này cái ụ đất, cái căn hầm. Nhưng mà cũng là từ cái vị trí nè, cái đường hào nè quý vị, cái đường chiến hào đi lên, và ngay chỗ vị trí cái ụ đất này, cái dấu tích này là của ngày nay người ta làm nha quý vị. Chắc có lẽ là họ lên đây họ che lại ở đây, họ lưu giữ nước và họ che, họ không để cho nước nó bốc hơi á. Rồi cái này bây giờ bỏ rồi, thành ra cái đường chiến hào nó vẫn còn đây. Đó, tôi đi theo cái đường chiến hào lên cho quý vị biết ha, có một người có thể di chuyển một cách thoải mái dễ dàng luôn. Rồi lên vị trí ngay chỗ bằng nhất của đỉnh đồi Charlie. Và khi mà bước lên đây vẫn phát hiện có nhiều người lên đây rồi, họ cũng thắp hương quý vị, họ đặt hoa thắp hương. Vị trí này tương đối cao bằng với cái vị trí ngay chỗ hầm chỉ huy của ông cố Trung tá Nguyễn Đình Bảo. Đó. Rồi đây là cái sườn này, là sườn hướng này là hướng này sông Bô Cô bên đây. Sông Bô Cô bên đây, sườn này tương đối là thổi về hướng này. Và trước khi mà trung đoàn 64 tấn công lên đây thì pháo kích lên đây rất là dữ dội quý vị, pháo kích một cách khủng khiếp luôn. Và giờ này khi mà bước lên đỉnh đồi Charlie đi đến đâu cũng gặp lại những cái mảnh bom đạn pháo, những cái mảnh sắt nhỏ quý vị. Rồi để bước xuống dưới này ha, vị trí sườn hơi thổi, quý vị xem nè, những cái lá ton lá thép ngày xưa đó quý vị. Những cái lá ton lá thép này là ngày xưa họ xây dựng cái bong ke đó, xây dựng những cái chiến hào, những cái bong ke họ xây dựng để đến đây. Ở đây có một cái đôi dép của bộ đội, nhưng mà chắc có lẽ là sau này họ lên đây thì họ đốt rác, họ dọn. Ở đây sẽ nhìn thấy được một vài cái cảnh quan. Đây là một hố nào quý vị, giống như một hố chiến đấu cá nhân đó quý vị. Mình không biết được rằng là những cái hố chiến đấu này có trước hay có sau cái khi mà tiểu đoàn 11 Nhảy Dù họ rút đi thì không biết là các chiến sĩ của trung đoàn 64 khi mà họ lên đây họ chiếm giữ đồi Charlie, họ đào những cái hầm công sự, những cái đường hào giao thông để phòng ngự trên cái đỉnh đồi Charlie thì mình không biết là do các chiến sĩ bên trung đoàn 64 hay là các cái binh sĩ của tiểu đoàn Dù họ đào những hệ thống phòng thủ quý vị. Vẫn còn là dấu tích nha quý vị. Sau 52 năm, những cái ụ nè, ụ nhỏ nhỏ này là những ụ hầm chiến đấu nhỏ ngày xưa đó quý vị, vẫn còn. Vào ở đây quý vị xem nè. Cái hộp này hộp gì nè, có tên tiếng Mỹ luôn nè quý vị, tên tiếng nước ngoài luôn nè. Đúng là cái sơn. Wow, cái hộp này quý vị nào có biết được không? Cái thương hiệu này là thương hiệu gì? Là cái hộp ngày xưa nè. Tiếng nước ngoài, tiếng Anh. Rồi tôi bước ra xuống dưới này chút xíu quý vị. Vẫn còn những cái dấu tích nha quý vị ha. Cánh này là chưa mâm ray. Cái sườn này ngay chỗ vị trí này là cái sườn có độ dốc cao, cho nên là cái hướng tấn công không thể nào tấn công lên cánh này được. Đây là cái vực thẳm rồi, nó thẳng là nó là cái vực thẳm. Còn đây là dấu tích của B-52 ném bom này, giống như cái hố bom lúc nãy chúng ta xem bên kia ha. Tôi xuống trung tâm cái hố bom cho quý vị xem. Hố này tương đối nhỏ hơn, nhưng mà dấu tích ném bom loang lỗ trên đồi Charlie vẫn còn. Chỉ có đi cái mùa này cỏ cháy hết rồi đó, rồi mới thấy được đó. Bây giờ nhìn lên rồi quý vị. Rồi sườn bên đây là cái sườn đứng ở đây là sườn dốc đứng này, không ai mà có thể nào tấn công lên cái cánh này bên đây được. Những cái hố này tạo ra là vỏ bom B-52 họ tạo ra. Đó quý vị thấy ha, cái sườn này là dựng đứng luôn rồi nè. Cái vị trí này muốn dựng đứng của đồi Charlie đó. Về bên kia là biên giới Campuchia. Đó, còn đi thẳng về hướng này đó, đó chính là ngã ba biên giới. Ngã ba Đông Dương chứ, lộn. Đúng rồi, biên giới của ba nước Lào, Việt Nam và Campuchia. Tôi xuống xê xuống dưới này, vị trí dưới này. Cái rêu mùa này nó khô quá trơn quý vị.
nó khô hết rồi nè. Sườn núi là sườn núi này dốc đứng này nè, cho nên là khó tấn công lên cánh này. Đó, đứng từ vị trí này ha, bao quát cả một cái vùng bình nguyên ở bên dưới luôn. Ở trên đây mà câu pháo xuống thì thôi luôn, ở dưới là không thể nào chịu nổi. Tôi bước ra cái vị trí cái vực sâu sâu á, không bước xa được nha quý vị. Nè, cái gốc cây nè quý vị, từ ngày xưa luôn đó, nó tạo thành cái lũa nè, nó muốn theo cứng thành hóa thạch luôn này nè. Đó, cái gốc cây khủng khiếp chưa quý vị thấy đó. Ngày hôm nay cho quý vị thăm được đồi Charlie rồi. Tôi cũng rất là mừng khi mà tôi được lên trên đỉnh đồi Charlie này. Lên trên đây rồi mới thấy được cái độc lập, cái tự do nó quý giá biết vô cùng quý vị. Chiến tranh nó làm cho chúng ta, chiến tranh nó làm mất mát đủ thứ hết rồi, từ nhân mạng, sinh mạng con người cho đến là anh em đồng bào dân tộc. Sau cuộc chiến còn rất là nhiều vấn đề, và sau 50 năm rồi mà những cái dấu tích về cuộc chiến nó vẫn còn âm ỉ quý vị. Đây là cái hố bơm nè quý vị. Hố bơm to ghê chưa, hố bơm khổng lồ. Lên một lần lên đồi Charlie là một lần lên vất vả ha, cho nên là đi càng nhiều càng tốt. Cái vị trí này họ cũng thiết kế một cái chỗ để trữ nước đó quý vị, nhưng mà mùa này mùa khô rồi, không có còn bất cứ một cái gì mà có thể còn sót lại trên đây được. Đó, như vậy là nãy giờ là tôi đi muốn bao trùm trọn vẹn cái đồi Charlie cho quý vị xem rồi đó, không còn gì nữa. Quý vị ở nhà có thể được tham quan đồi Charlie cùng với tôi rồi. Quý vị nhớ bấm đăng ký kênh nhé, like và chia sẻ video này. Mấy này là tôi tranh thủ đi quay phim, không có ra video nhiều không có kịp ra quý vị. Bên kia 1049 Delta. Rồi mình bước ngược lên nha quý vị. Đó, bên kia là bên đền đó. Đền thì có cái bia của tưởng niệm các chiến sĩ trung đoàn 64 đã hy sinh. Trên đây mặc dù nắng nóng nhưng mà được cái này nó cũng có gió nha, cho nên là nó gió rất ào ào luôn quý vị. Cái hố bơm nè quý vị, bơm đạn rồi đó, nổ banh hết trơn, cày xới nguyên cái ngọn đồi này. Ôi mấy cây thông nó chết cháy hết trơn, tội ghê. Về cái bối cảnh của trận đánh trên đồi Charlie thì có thể tóm gọn như thế này quý vị. Bắt đầu trận đại chiến mùa hè đỏ lửa năm 1972 đó, thì tình hình chiến sự ở quân khu 2 dùng hai chiến thuật vô cùng leo thang và có giai đoạn lên đỉnh điểm luôn quý vị. Lúc này thì quân giải phóng từ khu vực ngã ba biên giới Việt, Miên và Lào đã theo đường Hồ Chí Minh và đi vào ngã ba Đông Dương. Bắt đầu từ đây thì quân giải phóng liên tục pháo kích và xâm nhập tiến công các cái cứ điểm quân sự chiến lược của phía quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Hai căn cứ Charlie và Delta nằm trong tuyến phòng thủ bao gồm của quân đoàn 2, quân lực Việt Nam Cộng Hòa, nằm ở phía tây sông Poco và quốc lộ 14. Đó là một trong những cái mục tiêu mà bị quân giải phóng lên kế hoạch phải tấn công đầu tiên trên cái con đường tiến quân về hướng Tân Cảnh, Đắc Tô và thị xã Kon Tum, một trong 3 mặt trận lớn trong cái xuân hè năm 1972. Từ đầu tháng 3 năm 1972, sau khi biết được kế hoạch của quân giải phóng là sẽ dùng các cái sư đoàn chủ lực như là sư đoàn 320, sư đoàn 322 và sư đoàn 10 cùng các cái đơn vị du kích của mặt trận giải phóng miền Nam Việt Nam sẽ tấn công các cái cứ điểm của quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Lúc này là Trung tướng Ngô Du, ông là tư lệnh quân đoàn 2 vùng 2 chiến thuật, đã điều động các lực lượng bộ binh và thiết giáp của sư đoàn 22 bộ binh lên Tân Cảnh để đối phó. Tướng Du còn điều động liên đoàn 22 biệt động quân đến các cái căn cứ biên phòng để bảo vệ cái tuyến giao thông đi vào vùng 2 chiến thuật. Lúc này thì tướng Ngô Du cũng đã yêu cầu Bộ Tổng tham mưu của Quân lực Việt Nam Cộng Hòa tăng cường thêm lữ đoàn 2 nhảy dù để làm lực lượng trừ bị tại Kon Tum và sẵn sàng ứng cứu cho Tân Cảnh khi cần thiết. Và Bộ Chỉ huy của lữ đoàn 2 nhảy dù đóng tại làng Võ Định cạnh quốc lộ 14, khoảng giữa Kon Tum và Đắc Tô. Các cái đơn vị trực thuộc được bố trí ở cao điểm trên dải là Rocket Ridge, theo có nghĩa là quả tiễn sơn đó quý vị, ở phía tây quốc lộ 14, có nghĩa là cái dãy núi mà chúng ta đang đứng trên đây quý vị, từ dãy Delta dài tới đồi Charlie, nó là một cái dãy núi liên hoàn đó quý vị. Và đồi Charlie là theo phiên âm tiếng Việt là Charlie, là một trong những địa danh nằm tiếp giáp giữa ba huyện Sa Tày, Đắc Tô và Ngọc Hồi thuộc tỉnh Kon Tum. Thì tại cái vị trí này thì dạng sẵn sàng chi viện cho căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh, cũng như là dùng hỏa lực để áp chế các cái hướng tấn công của quân giải phóng vào hướng từ quốc lộ 14 đó quý vị, cũng như là ngăn chặn được cái đường tiến quân từ phía ngã ba biên giới, ngã ba Đông Dương, khi mà quân giải phóng đi theo đường mòn Hồ Chí Minh từ bên kia xâm nhập vào ngã ba biên dương, Đông Dương đó quý vị. Lúc này, tiểu đoàn 11 nhảy dù dưới quyền của Trung tá Nguyễn Đình Bảo được chỉ định trấn đóng ở căn cứ Charlie, gồm các cái điểm cao 960, 1015, 1050. Như vậy là trên cái đồi Charlie này nè quý vị, có 3 cái vị trí cao nhất, đó là các vị trí 960, 1015 và 1050. Từ đầu tháng 3 năm 1972, tiểu đoàn 11 nhảy dù đã nhận lệnh di dời lên cao nguyên và trấn đóng ở cao điểm Charlie. Thì thời điểm này là cuối tháng 3, là bên đồi Delta, là trung đoàn 52 đã tấn công dữ dội vào cái cứ điểm Delta đó quý vị. Về phía lực lượng quân giải phóng, sư đoàn 320 được giao nhiệm vụ phải phá vỡ cái tuyến phòng thủ phía tây sông Bô-cô của lực lượng Việt Nam Cộng Hòa, gồm hàng loạt các cái điểm cao như là 1015, 1088, 966, 838, 1049. Trong đó mục tiêu chính là đánh chiếm các cái điểm cao 1015 và 1049 thuộc tuyến phòng ngự vòng ngoài của căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh, nơi đặt đại bản danh của sư đoàn 22 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa. Và trận đánh tại đồi Charlie diễn ra từ ngày 11 tháng 4 cho đến hết ngày 15 tháng 4 năm 1972. Đúng 6 giờ sáng ngày 12 tháng 4 năm 1972, Bộ Tư lệnh Chiến dịch của Mặt trận Tây Nguyên đã ra lệnh nổ súng. Mở đầu, quân giải phóng từ biên giới đã pháo kích cường tập bằng nhiều đợt pháo 130 ly xuống đỉnh đồi Charlie, nơi mà tiểu đoàn 11 nhảy dù của Trung tá Nguyễn Đình Bảo đang đóng quân. Sau mỗi đợt pháo kích là bộ binh xung phong lên đồi. Trong một đợt pháo kích thì một trái đạn 130 ly đã rơi trúng ngay nóc hầm chỉ huy của Trung tá Nguyễn Đình Bảo, và hầm đã bị sập và ông đã tử trận tại chỗ. Tiểu đoàn phó là thiếu tá Lê Văn Mễ lên thay làm chỉ huy tiểu đoàn 11 nhảy dù. Thiếu tá Mễ đã vất vả chỉ huy tiểu đoàn 11 trước những đòn tấn công vô cùng dũng mãnh của cái trung đoàn 64 của phía sư đoàn 320. Lúc này quân giải phóng đánh cường tập theo kiểu tiền pháo hậu sung và đánh liên tục như vậy. Đến 15 giờ 30 phút cùng ngày, tức là trong ngày 12 tháng 4 năm 1972, tiểu đoàn 8, trung đoàn 64 do tiểu đoàn trưởng Đàm Vũ Hiệp chỉ huy đã chiếm được sở chỉ huy tiểu đoàn 11 nhảy dù của phía Việt Nam Cộng Hòa. Lúc này, để bảo toàn quân số còn sót lại, thiếu tá Lê Văn Mễ đã chỉ huy tiểu đoàn 11 nhảy dù buộc phải rút khỏi trận địa 1015 và rút về hậu cứ ở Đắc Tô Tân Cảnh. Sau khi mà những cái binh sĩ cuối cùng của tiểu đoàn 11 nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa rút khỏi cứ điểm đó quý vị, các cái đơn vị chức năng của không quân Hoa Kỳ đã điều pháo đại bay B-52 cấp tập thả bom trải thảm sang bằng toàn bộ cứ điểm này để xóa sổ chiến trường. Thi thể của Trung tá Nguyễn Đình Bảo cùng nhiều người lính Việt Nam Cộng Hòa, cũng như là những cái chiến sĩ của trung đoàn 64 khi mà chiếm đóng được cứ điểm này, đã vĩnh viễn nằm lại trên đồi Charlie. Quý vị thử tưởng tượng B-52 mà rải thảm trên một cái đỉnh đồi như thế này thì không còn một cái gì mà còn sót lại quý vị. Đá còn nét, hướng chi là thi thể của một con người. Lúc này thì cố trung tá Nguyễn Đình Bảo đã tử trận khi mới vừa tròn 35 tuổi. Hạ tuần tháng 4 năm 1972,
Bộ Tư lệnh của Sư đoàn Nhảy dù đã cử hành lễ truy điệu và truy thăng Nguyễn Đình Bảo lên cấp là đại tá. Còn về phía Sư đoàn 320A của Quân Giải phóng cũng có một tiểu đoàn trưởng hy sinh tại đồi Charlie. Đó là tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 8 của trung đoàn 64. Ông là Đàm Vũ Hiệp. Và sau trận địa pháo kích của B-52 đó quý vị, thi hài của tiểu đoàn trưởng Đàm Vũ Hiệp của tiểu đoàn 8 trung đoàn 64 đã được đưa về an táng trong nghĩa trang huyện Sa Thầy ngày nay. Thì chỉ vài ngày sau khi mà Charlie thất thủ đó quý vị, ngày 24 tháng 4 năm 1972, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã chiếm căn cứ Tân Cảnh và sân bay Phượng Hoàng. Cánh cửa Kon Tum đã mở rộng cho các cánh quân giải phóng. Còn cố đại tá Nguyễn Đình Bảo, ông sinh năm 1936, quê gốc ở Hà Đông cũ. Ông là một trong những sĩ quan cao cấp trong binh chủng nhảy dù thuộc quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Ông xuất thân từ trường võ bị quốc gia. Năm 1972, vị trí lúc thời điểm này, ông là mang lon trung tá, chỉ huy đơn vị là tiểu đoàn 11, được mệnh danh là song kiếm trấn ải. Và ông đã đưa cái tiểu đoàn 11 mình lên trấn đóng tại trên đồi Charlie này. Cố đại tá Nguyễn Đình Bảo đó, ông rời Hà Nội vào Nam vào năm 18 tuổi. 3 năm sau, ông thi đậu tú tài và tình nguyện gia nhập binh chủng nhảy dù sau khi tốt nghiệp trường võ bị quốc gia Đà Lạt. Trong 14 năm ở lính, ông đã từng tham gia rất nhiều trận đánh lớn nhỏ trên khắp 4 vùng chiến thuật, từ trận ấp Bắc, giải vây đồn Bổ Túc vào những năm 1960. Từ trung đội trưởng tiểu đoàn 8, ông qua tiểu đoàn 3, rồi làm đại đội trưởng tiểu đoàn 1, rồi tiểu đoàn 9. Tên tuổi của cố đại tá Nguyễn Đình Bảo được gắn liền với nhiều trận đánh khốc liệt như là năm 1965, giải vây tại Đức Cơ, năm 1966 ở Cheo Reo, Bồng Sơn, năm 1967 ông hành quân khắp vùng Thừa Thiên, Quảng Trị, từ sông Hương ra tới phá Tam Giang, rồi đèo Ba Dốc. Rồi sau cái Tết Mậu Thân năm 1968 thì ông về Đồng Ông Cộ, Hóc Môn, Bà Điểm. Sau đó là Tống Lê Chân, Cà Tum, sông Vàm Cỏ, Khe Xanh, Hạ Lào. Đến tháng 5 năm 1971, ông về nắm chức tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 11 nhảy dù với cái danh xưng là song kiếm trấn ải đó quý vị. Và ông giữ chức vụ tiểu đoàn 11 cho đến ngày cuối cùng trong cái trận đánh đồi Charlie vào ngày 12 tháng 4 năm 1972 thì một trái đạn pháo của quân giải phóng bắn rơi trúng hầm chỉ huy của ông, nổ tung hầm làm sập hầm. Cố trung tá Nguyễn Đình Bảo đã tử trận tại chỗ. Rồi sau cái trận đánh đó thì những cái binh sĩ của tiểu đoàn 11 nhảy dù đã không mang được thi thể của ông xuống và B-52 rải thảm, và cuối cùng là thi hài của ông cũng nằm lại vĩnh viễn trên đỉnh đồi Charlie này. Rồi, đến đây chắc có lẽ là tạm dừng video này ở đây nha quý vị. Ngày hôm nay chúng ta đã được thăm được đồi Charlie, một trong những cứ điểm quan trọng bố trí ở ngoại vi của căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh của Quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Nơi đây thì người tiểu đoàn trưởng cố trung tá Nguyễn Đình Bảo, ông đã nằm lại vĩnh viễn trên đỉnh đồi Charlie này. Và sau khi ông chết thì ông được truy thăng là đại tá. Và nhạc sĩ Trần Thiện Thanh đã sáng tác nhạc phẩm Người ở lại Charlie. Và kể từ khi bài hát này phát hành đó quý vị thì nhiều người đã biết đến đồi Charlie. Chứ trước đây Charlie cũng chỉ là một cái tên gọi của một cái tiền đồn bình thường trong số các hệ thống căn cứ mà phía Mỹ họ đặt theo cái phiên hiệu quân sự đó quý vị. Như là Charlie nè, Delta nè, Yankee nè, rồi rất là nhiều cái tên gọi khác nhau. Và sau khi mà rút khỏi Charlie rồi đó thì chiến trường ở đây đã bị B-52 rải thảm hết. Và con số mà những người nằm lại ở đây về phía Việt Nam Cộng Hòa là hơn 200 người. Và phía quân giải phóng là chủ yếu là các cái chiến sĩ của trung đoàn 64 của sư đoàn 320 cũng hơn là 300 người. Một con số nghe rất là khủng khiếp quý vị. Những người đã nằm lại ở đây. Thì tôi cũng mong rằng hương linh của tất cả những người ở hai phía sẽ được vãng sanh ở miền Cực Lạc. Và ngày hôm nay, thế hệ ngày hôm nay như chúng ta đó phải biết quý trọng cái độc lập tự do. Xương máu của cha anh những người đã nằm xuống, đã vĩnh viễn nằm lại ở đây để đổi lấy hai chữ tự do vô cùng là đắt giá. Không có cái điều gì quý giá hơn là độc lập tự do. Rồi ngày hôm nay thì đã thăm được đồi Charlie. Cũng rất là muốn kết thúc video này nhưng mà nó vẫn còn chút gì đó quyến luyến. Thôi thì đây, trên tay tôi vẫn còn cầm cái vỏ đạn của cái loại súng MR16 đó quý vị ha. Một cái vỏ đạn thì
mình không lấy bất cứ cái gì ở trên đây hết, kể cả một mảnh bom đạn pháo. Theo quan điểm của tôi nha, những gì của Charlie thì mình để lại cho Charlie, mà cái mình có thể mang đi khỏi Charlie đó chính là kỷ niệm. Và hy vọng rằng video này sẽ gửi đến tất cả mọi người, hay chia sẻ cho mọi người cùng biết một trong những di tích lịch sử rất quan trọng ngày nay, đó chính là điểm cao 1015 đồi Charlie. Rồi, tạm biệt tất cả quý vị nha. Hẹn gặp lại quý vị trong một video kế tiếp.